ghét yêu bố mẹ không? Thôi hả, ghét bố không hả? Úi rồi nó ghét tôi thôi, không dây vào nữa. Không ghét, okay. Bố hôn hẳn đi, không ghét đâu. Ghét bố rồi. Ghét bố mà. Được chưa? Ghét bố mà. Thích bố mà không yêu bố nữa rồi. Đúng không? Bố đâu, bố thử hôn coi. Bố thử hôn đi. Đâu, bố thử xem. Nên mẹ vừa hôn bố dọa đâu. Thử đi. Đâu mình xem nào. Cô dọa bố như nào. Mẹ vừa hôn bố dọa. Xem nào, như nào, như nào. Như nào. Yêu bố không? Đã. Thì bố yêu không? Thôi dọa bố thôi. Không đương bố nhỉ. Bố cứ chiều bố sức mà.